Nếu chợ Bến Thành là một biểu tượng, khi nhắc đến Sài Gòn thì chợ Đồng Xuân chính là một biểu tượng văn hóa và địa điểm du lịch văn hóa thú vị khi nói đến Hà Nội. Chợ Đồng Xuân là một trong những khu chợ lớn nhất ở miền Bắc, có tuổi đời lên đến hàng trăm năm. Không chỉ là địa điểm buôn bán, giao thương sầm uất, nơi đây còn được mệnh danh là thiên đường ẩm thực giữa lòng Hà Nội, nơi mà bạn có thể thưởng thức mọi món ngon đặc sản của người Hà Thành. Hôm nay các bạn hãy cùng mình đi chợ Đồng Xuân Hà Nội nha. Chợ Đồng Xuân là chợ đầu mối lâu đời và lớn nhất tại phố cổ Hà Nội. Giờ mình sẽ đi chợ Đồng Xuân các bạn nha. Nổi tiếng với kiến trúc Pháp 5 vòm và là thiên đường mua sắm xỉ lẻ, quần áo, vải vóc, đồ gia dụng và đặc sản. Chợ mở hàng ngày từ 6 giờ đến 18 giờ, là điểm đến văn hóa, ẩm thực, hấp dẫn du khách. Nằm ngay trung tâm phố cổ Hà Nội thuộc phường Hoàn Kiếm, chỉ cách Hồ Hoàn Kiếm khoảng 1 km, rất gần ga Long Biên và phố Hàng Mã. Hàng hóa chợ rất là nhiều các bạn nhé. Bánh kẹo, bên này cũng là bánh kẹo, rất nhiều bánh kẹo. Phía tây của chợ là phố Đồng Xuân, phía đông là ngõ Đồng Xuân, phía bắc là phố Hàng Khoai và phía nam là phố Cầu Đông. Cũng như nhiều khu chợ khác, chợ Đồng Xuân mở cửa vào tất cả các ngày trong tuần từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày. Đặc biệt vào những ngày cuối tuần thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật. Ở đây rất đông các khách du lịch đến đây để du lịch các bạn nhé, vừa tham quan và vừa mua sắm ở chợ mình nữa nha. Chợ Đồng Xuân mở cửa đến 22 giờ 30 để phục vụ nhu cầu tham quan và mua sắm của du khách. Đây là một trong những địa điểm mua sắm đông vui, nhộn nhịp mà du khách không thể bỏ lỡ khi đến du lịch Hà Nội. Chợ Đồng Xuân là khu chợ có quy mô lớn, đã có tuổi đời hàng trăm năm nay. Nơi này đã cùng thời gian chứng kiến biết bao đổi thay của Hà Nội và được biết đến với tên gọi khác là chợ lớn. Sử sách ghi lại vào năm 1804, triều đình nhà Nguyễn đã cho xây dựng một khu chợ ở phía nam sông Tô Lịch để tiện cho việc giao thương buôn bán của tàu thuyền. Đến năm 1889, sau khi sông Tô Lịch và hồ Thái Cực bị lấp, chính quyền Pháp đã quy hoạch và dồn hàng quán vào một khu đất trống ở phường Đồng Xuân, phường Hoàn Kiếm ngày nay. Năm 1890, người Pháp xây chợ với tổng diện tích là 6.500 m² theo kiến trúc Pháp, với 5 nhà cầu, 5 phần tam giác chủ lỗ tổ ong và 5 vòm cửa. Đây là những gian hàng bán quà lưu niệm đấy các bạn. Quà mà giống như là để mang về làm quà ấy. Các đặc sản của vùng miền ấy. Có thể là mua về làm quà. Ở đây là cả một khu giày dép này các bạn. Rất là nhiều giày dép. Đến năm 1990, chợ được sửa chữa lại, chỉ còn 3 dãy giữa và xây 3 tầng. Năm 1995, chợ Đồng Xuân được xây sửa lại với đầy đủ hệ thống cứu hỏa, thông khí và thoát hiểm. Lúc đó, chợ đã có diện tích lên đến 14.000 m² với khoảng 2.000 gian hàng. Nơi đây trở thành khu chợ hiện đại và sầm uất nhất thủ đô Hà Nội. Chợ Đồng Xuân là khu chợ đầu mối lớn nhất dành cho tất cả các tiểu thương ở khắp các tỉnh miền Bắc. Bên này thì là ba lô túi xách. Chợ cực kỳ rộng rãi với 3 tầng và bày bán đa dạng các mặt hàng khác nhau. Khách hàng đến đây có thể dễ dàng tìm thấy mọi loại hàng hóa. Các đồ quà lưu niệm hay đồ chơi các thứ. Dù mua sỉ hay mua lẻ thì giá cả cũng vô cùng hợp lý, phải chăng? Tầng 1, cửa hàng quần áo, phụ kiện thời trang, giày dép, các loại đồ điện tử xuất xứ từ Trung Quốc. Đặc biệt là khách Tây ấy các bạn, kiểu như là đến du lịch Hà Nội họ rất thích đi chợ Đồng Xuân, vì nói đến Hà Nội là nói đến chợ Đồng Xuân luôn, biểu tượng của Hà Nội ấy. Nên là gần như ai đến đây du lịch ở Hà Nội phố cổ là cũng sẽ ghé qua chợ Đồng Xuân ấy. Rất nhiều nón này. Tầng 2, khu vực bán buôn và bán lẻ, vải vóc và quần áo cho người lớn. Tầng 3 là khu vực bán quần áo, đồ dùng dành cho trẻ em. Ở bên kia cũng vậy, là các cũng quầy quần áo và túi xách ấy các bạn. Đồ gia dụng rồi các mặt hàng, đồ chơi. Mình lên tầng 2 nha. Chợ Đồng Xuân vừa là chợ đầu mối dành cho bán buôn, vừa là thiên đường bán lẻ cho người dân và du khách. Có 3 tầng các bạn ạ, còn tầng 3 nữa. Vào thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần, chợ đêm Đồng Xuân sẽ hoạt động từ 18 giờ đến 22 giờ 30. Cũng rất lâu rồi, hôm nay mình mới quay trở lại chợ Đồng Xuân, vì ngày trước mình đi chợ Đồng Xuân là cách đây khoảng mấy năm rồi. Giờ mình mới quay lại, cảm giác thay đổi nhiều á các bạn. Đây là khu vải vóc, bán vải các thứ nhé. Bạt ngàn vải các bạn ạ.
Từ mua lẻ, mua buôn các thứ ở đây bán vải rất nhiều nhá. Sang bên kia. Vải vóc. Không khí chợ đêm vô cùng náo nhiệt, luôn tấp nập kẻ mua, người bán. Một chương trình đặc biệt vào mỗi tối thứ Bảy chính là hoạt động hát sẩm, một loại hình văn hóa đặc trưng của vùng đất Kinh Kỳ. Không chỉ là địa điểm mua bán trao đổi hàng hóa sầm uất nhộn nhịp bậc nhất Hà Thành, chợ Đồng Xuân còn là thiên đường ẩm thực của thủ đô. Đây là những gian hàng quần áo trẻ em, rồi quần áo người lớn. Bên kia cũng vậy, toàn quần áo hết thôi các bạn. Đến tham quan chợ Đồng Xuân, du khách sẽ có cơ hội thưởng thức vô vàn món ăn ngon, từ món mặn cho tới món ngọt đều mang những hương vị đặc trưng riêng. Ở tầng 3 này thì rất nhiều quần áo trẻ em các bạn nha. Toàn bộ là quần áo trẻ em. Quần áo trẻ em tại chợ Đồng Xuân, Hà Nội nổi tiếng là thiên đường bán buôn với mẫu mã đa dạng như áo phông, đồ bộ, đồ sơ sinh, giá sỉ cực rẻ, chủ yếu tập trung ở tầng 3. Nguồn hàng chủ yếu từ Trung Quốc và hàng Việt Nam phổ thông. Nguyên một tầng 3 là quần áo trẻ em luôn, gian hàng nào cũng trẻ em các bạn ạ. Đa phần là hàng bình dân, chất lượng trung bình, giá rẻ, rất phù hợp cho các tiểu thương lấy hàng số lượng lớn. Đây là view từ tầng 3 nhìn xuống các bạn nhé. View từ tầng 3 nhìn xuống tầng 1. Từ tầng 3 của chợ Đồng Xuân, bạn có thể ngắm nhìn trọn vẹn sự sầm uất và nhịp sống hối hả của một trong những khu chợ lâu đời nhất Hà Nội. Tầm nhìn bao quát toàn bộ chợ. Tầng 3 là khu vực bán đồ trẻ em, vải vóc, đồ lưu niệm, nơi có hành lang khá thoáng. Hôm nay mình đi dạo chợ là chính thôi, chứ mình cũng không mua gì cả, bởi vì mọi thứ là cũng có đủ hết rồi. Chủ yếu là đi dạo chơi và quay cho các bạn xem nhé. Cho phép nhìn xuống toàn cảnh hoạt động buôn bán sầm uất ở tầng 2 và tầng 1. Kiến trúc vòm độc đáo. Từ trên cao, bạn có thể chiêm ngưỡng rõ nét 5 mái vòm cửa theo phong cách kiến trúc Pháp cũ, đặc trưng của chợ Đồng Xuân. Không khí buôn có bạn, bán có phường, cảnh tượng tấp nập đông đúc với những gian hàng đầy màu sắc, người dân và du khách đi lại mua sắm sầm uất, tạo nên một nét đẹp văn hóa đặc trưng. Ở đây thì chủ yếu là khách Tây đến mua hàng là nhiều ấy các bạn. Bởi vì đa phần bây giờ người Việt mình lại không thích đi ra chợ mua mấy đâu, mà hay đi vào siêu thị nhiều hơn ấy. Vì ở trong siêu thị họ có giá cả niêm yết sẵn ấy, và được thử, nên là kiểu ưng thì mua, không thì thôi. Nên là đa phần là ở chợ giờ khách Tây là mua nhiều hơn người Việt nha. Hơn nữa là chợ là ở trung tâm của phố cổ ấy, nên là rất là đông là khách du lịch ở mọi miền đến đây. Họ có thể đến mua hàng và trải nghiệm ấy, trải nghiệm không gian chợ, trải nghiệm văn hóa, lối sống. Góc nhìn xuống ngõ chợ ẩm thực. Phía ngoài tầng 3, bạn có thể nhìn xuống ngõ chợ Đồng Xuân, nơi nổi tiếng với các hàng quán ẩm thực nức tiếng như bánh tôm, bún ốc, bún chả que tre, phở tíu. Không gian check-in mới lạ, nhờ việc quy hoạch, các hàng quán ở các tầng được sắp xếp khá gọn gàng, tạo thành các góc chụp ảnh đẹp và sạch sẽ, mang đậm nét cổ xưa xen lẫn hiện đại. Đấy, tầng 3 chỉ có vậy thôi các bạn, đi một vòng là hết rồi đấy. Giờ mình quay xuống tầng 2, vì tầng 1 chỗ nào chưa đi thì mình sẽ đi thôi. Nếu muốn trải nghiệm sự nhộn nhịp hơn nữa, bạn nên đi vào cuối tuần. Khi khu chợ đêm hoạt động, không khí từ trên cao nhìn xuống sẽ lung linh hơn. Chợ Đồng Xuân hiện đại có hệ thống di chuyển thuận tiện, bao gồm 5 cầu thang bộ rộng rãi, cầu thang thoát hiểm và thang máy thông minh. Các lối đi giữa các tầng 1, 2, 3 được thiết kế thông thoáng, kết nối với 3 cửa vào trước, 3 cửa sau và các lối hông hỗ trợ di chuyển hàng hóa và tham quan dễ dàng. Các cầu thang luôn tấp nập người qua lại. Đi ngăn bên này. Tầng 2, chợ Đồng Xuân Hà Nội là khu vực trung tâm chuyên bán buôn và bán lẻ quần áo người lớn, vải vóc, gấm lụa với số lượng lớn và mẫu mã đa dạng. Đây được ví như thiên đường vải với mức giá sỉ cho tiểu thương và khách mua lẻ, hoạt động tấp nập cả ngày. Các mặt hàng chính tại tầng 2, vải vóc, nổi tiếng với hàng trăm quầy hàng bày bán các loại vải thô, lụa, ren, thêu, đũi, rực rỡ màu sắc. Quần áo người lớn, các mặt hàng thời trang phổ thông, đồ mặc nhà. Vào mùa nóng này đi vào những khu quần áo ấy rất là mùi các bạn ạ. Mùi vải vóc các thứ là rất là nhiều. Quần áo công sở, bán sỉ, lẻ,
Phụ kiện thời trang, một số gian hàng bán phụ kiện liên quan đến thời trang người lớn. Kiểu mùa hè đã nóng rồi ấy. Xong rồi ngửi mùi quần áo cảm giác nó càng ngột ngạt hơn. Tầng 2 chủ yếu phục vụ nhu cầu mua sắm số lượng lớn, thợ may hoặc khách tìm mua vải, quần áo giá gốc tại trung tâm phố cổ Hà Nội. Rất nhiều này các bạn, nhiều vải lắm, đủ các loại vải luôn. Nếu mà các bạn mà có may quần áo thì có thể lên trên này lấy vải được. Thường thì vải ấy ở chợ Đồng Xuân hoặc nếu không thì chợ Ninh Hiệp sẽ là rất là nhiều vải. Đặc điểm vải là phong phú chủng loại, màu sắc và hoa văn, từ các loại vải may quần áo, chăn ga đến vải dệt thêu. Mức giá xỉ rất rẻ, là thủ phủ vải vóc, chủ yếu phục vụ thợ may và chủ shop. Chợ chủ yếu bán buôn, thái độ người bán có thể khó tính và cần kiểm tra kỹ chất lượng. Mình lại đi xuống tầng 1 thôi các bạn nhá, vì ở tầng 2 cũng chỉ vậy thôi, các gian hàng quần áo vải vóc các thứ thôi. Cũng giống như tầng 3 là chuyên quần áo trẻ em đấy, thì tầng 2 là chuyên quần áo người lớn và vải vóc các thứ nhá. Giờ mình đi xuống tầng 1, bởi vì tầng 1 thì đa dạng mặt hàng hơn nhá. Tầng 1 có nhiều gian hàng hơn, đa dạng hơn. Và cũng đông vui hơn. Hơn nữa là tầng 1 ấy thì quần áo nó cũng không nhiều lắm nên nó không có mùi vải vóc giống như tầng 2 và tầng 3. Nó thoáng đãng hơn. Đã xuống đến nơi. Đi phía đằng kia đi, lúc nãy phía đằng kia chưa đi. Tầng 1, chợ Đồng Xuân Hà Nội là nơi sầm uất nhất, chuyên kinh doanh các mặt hàng phụ kiện, đồ điện tử, đồ lưu niệm và thời trang. Đây được ví như thiên đường mua sắm giá rẻ, với hàng trăm gian hàng bày bán quần áo, giày dép, vali, túi xách, điện thoại, loa đài, phần lớn có xuất xứ từ Trung Quốc. Các mặt hàng chính tại tầng 1 bao gồm phụ kiện thời trang và quần áo may sẵn, giày dép, thắt lưng, ví, túi xách, mũ nón, đa dạng mẫu mã, chủ yếu bán sỉ và lẻ. Đồ điện tử và công nghệ, điện thoại, loa đài, tai nghe, dây cáp, phụ kiện điện thoại, đồ lưu niệm và quà tặng, các gian hàng bán đồ thủ công mỹ nghệ, quà lưu niệm đặc trưng. Tầng 1 chuyên hàng giá sỉ, phù hợp mua lẻ với giá rất mềm, cần lựa chọn kỹ và hỏi giá trước khi mua. Phía trước chợ thường có các rạp hàng quà lưu niệm, trong khi bên trong tập trung hàng thời trang và điện tử. Đi chợ ấy, mình chỉ thích ngắm những cái hàng bán đồ lưu niệm kiểu này thôi các bạn ạ. Vì rất là nhỏ xinh mà rất là nhiều đồ nhé. Các bạn nhìn thấy không? Rất là xinh, từ những cái nón lá đặc trưng của Việt Nam mình nhá, nhỏ nhỏ con cho đến những chiếc vòng rất là nhỏ xinh. Nói chung là khu vực ấn tượng nhất chắc là những cái quán đồ lưu niệm kiểu này các bạn. Quán đồ lưu niệm và những quán bán hàng kiểu như là đặc sản để mang về ấy, đặc sản các địa phương ấy, sẽ là ấn tượng nhất. Đồ lưu niệm tại chợ Đồng Xuân đặc biệt nhờ sự đa dạng, giá thành rẻ và đậm chất văn hóa Hà Nội truyền thống. Các mặt hàng nổi bật bao gồm thủ công mỹ nghệ, tranh sơn mài, gốm bát tràng, nón lá, lụa tơ tằm, túi xách thổ cẩm và đặc biệt là các loại đặc sản khô, ô mai, mứt mang về làm quà. Phụ kiện thời trang đa dạng, tầng 1 và tầng 2 bán nhiều túi xách, khăn lụa, ví, trang sức thủ công với mức giá hợp lý. Thủ công mỹ nghệ tinh xảo, bạn có thể tìm thấy nón lá, tranh sơn mài nhỏ, gốm sứ bát tràng, đồ thổ cẩm, đồ mỹ nghệ mini. Những túi cói và mũ cói để đi biển đây các bạn. Phục vụ cho mùa nghỉ lễ. Túi cói, giỏ cói, đa dạng kiểu dáng, từ túi xách thời trang rất là đi nhiều biển, nha. Còn túi đây là đeo những chéo trang sức đến túi đựng đồ dùng cá nhân, thường kết hợp với vải hoặc các phụ kiện trang trí. Nói chung là ở đây rất là đa dạng mặt hàng. Các bạn có thể mua bất cứ một hàng gì nhá. Chỉ là mình chịu khó đi các gian hàng ấy nhá. Có rất nhiều gian hàng xen kẽ nhau ấy. Quần áo, đồ lưu niệm, đồ trang sức. Các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, vòng tay, vòng cổ, quà lưu niệm nhỏ xinh, mang đậm bản sắc Việt Nam, thích hợp cho khách du lịch. Ra đến đây là lại ra đến cổng rồi các bạn. Mình chỉ đi một vòng như vậy thôi là cũng đã là gần như là hết chợ rồi đấy. Chắc chỉ còn một vài gian hàng là kiểu ở trong các ngõ ngách nhỏ chưa len vào được thôi. Thường những gian hàng mà bán ở mặt tiền này là cũng lúc nào cũng đông khách nhất các bạn ạ. Vì ở bên ngoài ấy, mọi người dễ mua, dễ lựa chọn hơn. Những ai mà ngại đi vào trong chợ thì họ sẽ mua ngay những cái gian hàng ở bên ngoài này.
Nên là những gian hàng bên ngoài lúc nào cũng sẽ đông khách hơn bên trong nhé. Khi mua hàng tại đây, bạn nên khảo giá và trả giá nếu mua lẻ và kiểm tra kỹ chất lượng. Đây là các đặc sản bánh kẹo ô mai, các đồ quả sấy, hoa quả sấy nhá. Ô mai và mứt truyền thống là đặc sản nổi tiếng nhất, bao gồm nhiều loại như ô mai sấu, ô mai mơ, mứt sen, mứt gừng, với hương vị chua cay mặn ngọt đặc trưng của Hà Nội. Thực phẩm khô, nơi bán các loại khô hải sản, thịt bò khô, khô mực chất lượng cao, dễ dàng mang về làm quà. Bánh kẹo đặc sản, bánh cốm, bánh phu thê, chè lam, các món bánh truyền thống, hương vị đặc trưng, bao bì đẹp, dễ bảo quản và vận chuyển. Các bạn có để ý những cái biển ở trên kia không? Mỗi một người chỉ một kiosk rất là nhỏ. Mình cảm giác giống như chỉ tầm một chiều ngang 1 mét thôi ấy các bạn. Chợ Đồng Xuân là nơi lý tưởng để tìm kiếm những món quà đậm chất văn hóa ẩm thực Hà Nội với mức giá hợp lý ngay giữa lòng phố cổ. Ở đây thì bố trí cả ghế ngồi dọc dọc đây cho du khách ngồi nhá các bạn nhá. Đi chợ ấy, mỏi chân có thể ra đây ngồi nghỉ, ăn quà vặt. Ngày nay, chợ Đồng Xuân không chỉ là nơi giao thương hàng hóa mà còn mang giá trị biểu tượng, phản ánh sự giao thoa giữa truyền thống và hiện đại, từ một khu chợ gắn liền với dòng chảy thương mại của Thăng Long xưa. Đến đây là hết rồi, chỗ này lúc nãy mình cũng đi qua quay cho các bạn xem. Đấy, vòng vòng chỉ có thế thôi các bạn ạ. Chợ cũng không rộng lắm đâu, mình chỉ cần đi chịu khó đi một vòng là hết chợ thôi. Chợ Đồng Xuân đã vươn mình trở thành không gian văn hóa, du lịch đặc sắc, nơi lưu giữ ký ức và nhịp sống của người Hà Nội qua nhiều thế kỷ. Đây, chợ Đồng Xuân là một trong những khu chợ truyền thống lớn nhất và lâu đời bậc nhất của Hà Nội, dạo quanh phố các bạn nhé. Trái tim thương mại của khu phố cổ. Nếu bạn đang tìm kiếm một địa điểm vừa mang đậm dấu ấn lịch sử, vừa sôi động và náo nhiệt, thì chợ Đồng Xuân chính là lựa chọn không thể bỏ qua khi đến Hà Nội. Đây không chỉ là khu chợ lớn nhất thủ đô, còn đây các bạn nhé, đây là bức phù điêu truyền thống của quân và dân ta mùa đông Hà Nội, mùa đông năm 1946, ngày toàn quốc kháng chiến đấy các bạn. Đây là bức tượng đã đặt ở bên cạnh chợ để tưởng nhớ những chiến sĩ đã hy sinh ở trong cuộc chiến đó nhé. Bức phù điêu bằng đồng nặng hơn 7 tấn nằm ở phía trước chợ là một phần không thể tách rời trong không gian văn hóa, lịch sử của chợ Đồng Xuân và khu phố cổ. Ngày nay, chợ Đồng Xuân không chỉ là nơi giao thương sầm uất mà còn là điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước. Đến đây bạn có thể tìm thấy đủ loại hàng hóa, từ quần áo, giày dép, đồ gia dụng cho đến các đặc sản địa phương. Chợ Đồng Xuân không chỉ là một địa điểm mua sắm mà còn là một phần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của người Hà Nội. Ghé thăm chợ Đồng Xuân, bạn sẽ được đắm mình trong không gian sống động, cảm nhận nhịp đập của trái tim Hà Nội và khám phá những câu chuyện lịch sử thú vị. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.